Mê mông, Tô Uyển Tinh tưởng mình nhìn nhầm. Lúc đi khảo sát địa bàn quản lý, từ xa nhìn thấy một người và lão Trịnh có tới 9 phần giống nhau. Tô Uyển Tinh ông tâm thái cứ hỏi thử xem sao, một phát hỏi ra luôn thông tin cơ bản của người đó. Ông ta là thầy Trương ở trường tiểu học Tùng Phố, nhà ở trong ngõ Hạnh Phúc. Ông ta không thuộc khu phố Tùng Hồ của chúng ta đâu. Thầy Trịnh năm nay 40 tuổi rồi, vợ con đều đã mất trong chiến tranh. Mấy năm nay ông ấy vẫn chưa đi bước nữa. Bao nhiêu người giới thiệu vợ cho mà ông ấy không chịu. Thậm chí ông ấy còn là giáo viên chủ nhiệm của cháu trai tôi, dạy tốt cực kỳ luôn. Tiểu Tô này, nhà cháu cũng có đứa trẻ tầm tuổi này đi học ở Tùng Hồ à? Trường tiểu học sao? Có à, em trai cháu 18 tuổi. Mẹ ơi tha lỗi cho con không thật lòng nhận em trai Tô Tạ Linh đang đâu. Tất cả chỉ là kế hoãn binh thôi ạ. Thế thì đến tuổi đi học tiểu học rồi đấy. Bị ngắt lời như vậy, mọi người liền lấy chuyện đi học ra bàn luận vô cùng sôi nổi. Thỉnh thoảng lại có người nhắc đến thầy Trịnh. Buổi tối lúc Chu Hướng Dương đi ngang qua cửa nhà Tô Uyển Tinh, ngửi thấy mùi hương bay ra từ trong nhà. Anh không biết nên nói với Tô Uyển Tinh vào lúc nào mới phải về việc anh thẩm vấn được từ miệng Tôn Lâm Hoa. Ai mà ngờ được sự ra đi của cả nhà họ Tôn, kẻ chủ mưu lại chính là Tô Ngọc Hành cơ chứ. Ăn tối xong, Chu Hướng Dương suy nghĩ mãi vẫn đi tìm Tô Uyển Tinh. Thấy tâm trạng Tô Uyển Tinh khá tốt, anh cân nhắc từ ngữ, kể lại chuyện thẩm vấn Tôn Lâm Hoa. Tô Uyển Tinh ngồi trên ghế sofa im lặng rất lâu. Ngay khoảnh khắc này, những điểm trước đây cô thấy vô lý, tất cả đều trở nên hợp lý. Người đàn ông như Tô Ngọc Hành có thể nhẫn nhịn việc Tôn Lâm Hoa cắm sừng mình, có thể nuôi một đứa con hoang bao nhiêu năm trời. Nếu không có điểm yếu trong tay, ông ta không đời nào bình tĩnh được như vậy. Chỉ là Tô Uyển Tinh không ngờ tới điểm yếu này lại liên quan đến cả nhà ông ngoại. Ông ta đã ra tay như thế nào? Tô Ngọc Hành trước đây thường xuyên xuống bếp nấu ăn. Ông ta sẽ nhân lúc nấu ăn, thỉnh thoảng lại bỏ thạch tín vào thức ăn. Tích tụ lâu ngày khiến sức khỏe suy kiệt. Ông ta bị bắt chưa? Đã bắt được rồi. Trước khi tới đây tôi đã trực tiếp thẩm vấn ông ta về việc tác động đến ông bà ngoại và mẹ của cô. Ông ta đã thú nhận tất cả. Chu Hướng Dương nhìn Tô Uyển Tinh đang tỏa ra khí chất u sầu đậm đặc, định nói lời an ủi, nhưng lời đến cửa miệng lại thôi, cuối cùng chẳng nói gì cả. Chu Hướng Dương, tôi có thể gặp Tô Ngọc Hành không? Được, tôi sẽ sắp xếp. Cô nhìn rất giống mẹ mình. Tôi nghĩ lúc tôi vừa sinh ra, ông vẫn chưa mất nhân tình đến mức tráo đổi tôi đi, nên tôi giống mẹ chẳng phải là chuyện thường tình sao? Tô Uyển Tinh đứng dậy đi đến cạnh Tô Ngọc Hành, ghé sát vào Tô Ngọc Hành quan sát kỹ. Tôi còn tưởng hạng người như ông sẽ có vẻ ngoài khác với người bình thường, không ngờ nhìn cũng y hệt con người đấy. Xem cái mũi ra cái mũi này, đôi mắt ra đôi mắt này, cũng chẳng thừa hay thiếu cái gì so với người khác đâu. Ông bà ngoại tôi tìm việc cho ông, để ông và mẹ tôi sống cho thoải mái. Phải muối mặt đi xin nhà máy cơ khí mới được một căn hộ ký túc xá 3 phòng ngủ. Bình thường họ sống ở nhà cũ, chỉ ban ngày mới sang giúp đỡ hai người. Tô Ngọc Hành, thế này mà ông cũng không dung nổi họ sao? Hồi đó ông cưới mẹ tôi, đã thống nhất là ở rể. Nhưng sau khi tôi sinh ra, ông không muốn tôi mang họ Tôn. Mẹ tôi và họ cũng đâu có nói gì. Ông còn điều gì không thỏa mãn nữa? Họ đối đãi với ông không tốt à? Hay là ơn lớn hóa thành thù? Ông đúng là đồ hèn hạ. Tô Ngọc Hành, hạng người như ông đáng lẽ nên thối rữa trong cái vũng bùn nhà ông mới đúng. Đáng lẽ nên bị mọi người khinh bỉ nhạo báng. Ông không xứng đáng tồn tại. Tô Uyển Tinh thật sự không nhịn được nữa, bắt đầu động tay động chân. Tô Ngọc Hành, sao cái mặt chưa hết sưng lại sưng thêm rồi? Ông ta không gọi Tô Uyển Tinh cũng không nói lời nào. Đánh xong Tô Uyển Tinh liền quay người bỏ đi. Lão Trịnh bảo vệ đúng là một đặc vụ, nhưng cấp bậc của hắn không cao. Sự xuất hiện của thầy Trịnh khiến mọi chuyện có bước ngoặt. Tôi còn tưởng các người không tra được đến chỗ thầy Trịnh cơ đấy. Đúng vậy, thầy Trịnh chính là nhân tình của Tôn Lâm Hoa, Tạ Chính Thành. Hắn và lão Trịnh bảo vệ là anh em ruột. Vết sẹo trên mặt lão Trịnh bảo vệ là giả thôi. Khi cần thiết, hai người họ thường xuyên hoán đổi thân phận cho nhau. Người đến nhà tôi chính là thầy Trịnh. Tạ Chính Thành và đám người tốn bao công sức tìm đến nhà họ Tôn như vậy, anh có biết là vì cái gì không? Biết chứ. Một cuốn nhật ký thí nghiệm của đơn vị 6 khoản năm xưa và kho báu của một sĩ quan chôn trên núi năm đó. Tô Uyển Tinh đào hố dưới gốc cây ở nhà cũ, đào xuống sâu hơn 1 mét, cuối cùng cũng đào lên được một cái hộp. Tô Uyển Tinh ôm cái hộp quay về đồn công an. Tô Uyển Tinh gặp Chu Hướng Dương, đưa cái hộp cho anh ấy. Nếu tôi không đoán sai, Tôn Lâm Hoa 5 lần 7 lượt đến nhà tôi chính là vì thứ này đây. Bây giờ tôi giao lại cho anh. Chu Hướng Dương mở hộp ra, đập vào mắt là những bức thư của sĩ quan bảo hộ đã 30 vạn dân thường Kim Lăng năm xưa, cùng với nhật ký ghi lại dữ liệu chi tiết về việc đơn vị 6 khoản thí nghiệm trên người. Chu Hướng Dương đóng hộp lại, chào Tô Uyển Tinh theo đúng điều lệnh. Bây giờ chỗ chứng cứ đã đầy đủ rồi, bảo sao Chu Hướng Dương không kích động cho được. Sau khi nhận được chứng cứ Tô Uyển Tinh giao nộp, Chu Hướng Dương lập tức báo cáo lên lãnh đạo.
đồng thời tập hợp lực lượng, tiến thẳng về phía ngõ hạnh phúc nơi Tạ Chính Thành đang lẩn trốn. Tuy nhiên khi họ tìm đến nhà Tạ Chính Thành, thì bên trong đã sớm không còn một bóng người. Tìm cho tôi, đào sâu 3 thước cũng phải tìm cho ra. Đám người Chu Hướng Dương tìm từ chiều đến khi màn đêm buông xuống, vẫn không tìm thấy tung tích của hắn. Tô Huyền Tinh hoàn toàn không biết chuyện này. Ăn cơm xong cô thong thả đi bộ đến nhà cũ. Cái hố đào hồi chưa? Đến tận bây giờ vẫn chưa lấp xong. Đang định lấp hố lại. Không hổ danh là truyền nhân phái Mai Hoa Quyền. Công phu cơ bản cũng khá vững đấy. Bị nhốt ở nhà bao nhiêu năm nay mà chẳng thấy bỏ bê võ công chút nào. Tên này và Lão Trịnh, em là không ít lần chơi trò cháo đổi thân phận đâu. Thằng xúc sinh này chơi cũng ác thật. Chú lại không à, đối phó với hạng quỷ con như ông, mình tôi chắc 10 đứa. Hừ, 3 chữ bọn quỷ con khiến Tạ Chính Thành hoàn toàn sụp đổ. Hắn không nói hai lời lao vào tác động Tô Huyền Tinh. Đối mặt với cuồng phong đi. Chỉ là hạng rác rưởi mà thôi. Tô Huyền Tinh chẳng thèm để ý đến hắn nữa, kéo Tạ Chính Thành ra ngoài như kéo một con chó hẹo. Tô Huyền Tinh vừa ra đến cửa, Chu Hướng Dương đã dẫn người tới nơi. Tạ Chính Thành lẩn trốn trong nhà cũ của tôi đấy. Đi kiểm tra hộ dân bên cạnh nhà tôi đi. Tôi nghi ngờ hộ đó đã bao che cho Tạ Chính Thành. Đại Dũng, nửa đêm nửa hôm con định đi đâu đấy? Mẹ qua đây một chút đi, con có chuyện muốn nói. Chuyện gì mà bí mật thế con? Từ Đại Dũng không thèm nhìn Lý Chiêu Đệ. Hắn muốn bỏ trốn sang đảo quốc. Ai ngăn cản hắn đi hưởng lạc đều phải đăng xuất hết. Mẹ, chẳng phải mẹ nói con là lẽ sống của mẹ sao? Vì con mẹ sẵn sàng làm tất cả cơ mà. Hôm nay là lúc để mẹ chứng minh rồi đấy. Thằng xúc sinh này, con định làm gì thế? Giờ lại bảo tôi là xúc sinh à? Tôi chỉ làm những gì bà đã làm với mấy đứa chị tôi thôi. Tôi là xúc sinh, thế thì ba là cái gì? Ba đều làm như thế cả mà. Tôi học theo bà thì có gì sai đâu. Đừng có qua đây là tôi tiễn bà ta đi luôn đấy. Từ khi bị Tạ Chính Thành dụ dỗ 2 năm trước, hắn đã nghe ngóng không ít về kết cục của bọn gián điệp. Vì thế hắn tuyệt đối không thể bay màu được. Tạ Chính Thành đã nói với hắn, đã sắp xếp xong thuyền để hắn ra nước ngoài rồi. Chỉ cần bây giờ hắn ra được bến tàu là xong. Đám lính các người, chẳng phải luôn miệng hô khẩu hiệu vì nhân dân, sẵn sàng hy sinh xương máu là gì? Người trong tay tôi đây chính là nhân dân của các người đấy. Lùi lại hết đi, chuẩn bị cho tôi một chiếc xe, rồi dọn sạch chướng ngại vật ra bến tàu cho tôi. Đại Dũng ơi, con đừng có làm càn. Rốt cuộc con đã làm chuyện gì vậy hả? Con đừng có đối đầu với nhà nước. Từ Đại Dũng không nói gì, chỉ ấn mạnh dụng cụ vào cổ Lý Chiêu Đệ. Xi dâu men theo lưỡi dụng cụ chảy ra ngoài. Lý Chiêu Đệ nhìn bộ dạng này, biết là khuyên ngăn con trai vô ích rồi. Bà ta bèn nhìn sang những người lính với đôi mắt đẫm lệ. Các chú bộ đội ơi, tôi không biết con trai tôi đã phạm lỗi gì, nhưng các chú xem nó tuổi còn nhỏ quá, có thể nể tình nó vẫn còn là một đứa trẻ, mà tha cho nó một con đường sống. Nó biết lỗi rồi mà. Lùi lại, mau lùi lại cho tao. Con không lùi là tao tiễn bà già này đi đấy. Các người thả con trai tôi ra. Con trai tôi không làm gì sai hết. Thả nó ra đi mà. Chúng tôi chỉ đang đùa giỡn thôi. Lý Chiêu Đệ gào khóc thảm thiết, cứ như vết thương bị con trai tác động, trên người không hề thấy đau đớn gì vậy. Không ai thèm để ý đến bà ta. Từ Đại Dũng bị áp giải đi. Thím ơi, để cháu đưa thím đi bệnh viện. Thả con trai tôi ra, nếu không tôi sẽ không đi bệnh viện đâu. Tô Huyền Tinh đứng cạnh nhìn mà cạn cả lời. Anh chiến sĩ trẻ cũng thấy quá mệt mỏi, thế nên anh ấy dứt khoát quay người bỏ đi luôn. Anh chiến sĩ đi một cách rất hiên ngang. Lý Chiêu Đệ ngớ người ra tại chỗ. Chu Hướng Dương chào Tô Huyền Tinh một tiếng, rồi dẫn đại đội nhanh chóng rút lui. Họ phải khẩn trương về thẩm vấn tên này ngay. Quay lại sân, Tô Huyền Tinh hì hục lấp xong hố đất rồi ngồi trên ghế đá nghỉ ngơi. Cô quyết định vài ngày nữa sẽ chuyển hẳn về đây ở. Vừa khóa cửa chuẩn bị về nhà Hướng Nguyện thì nhìn thấy Lý Chiêu Đệ đang ôm bụng lết đến trước cửa nhà mình. Cô gái nhỏ, tới dìu tôi đi bệnh viện với. Kìa,